Có những đêm, tôi tỉnh dậy vì ngứa. Không phải ngứa một chút rồi thôi, mà là ngứa đến mức sáng hôm sau nhìn xuống tấm chăn trắng, tôi thấy những vệt máu nhỏ loang lổ trên đó. Tôi từng nghĩ mình đang chống lại một căn bệnh ngoài da. Rất lâu sau này, tôi mới nhận ra, thứ khiến tôi đau nhất lại không nằm trên da. Nếu bạn cũng đang mang trong mình một điều gì đó đã kéo dài quá lâu, một căn bệnh, một nỗi đau, hay một sự bất lực mà bạn đã quen gọi là số phận, thì có lẽ câu chuyện của tôi hôm nay không phải để nói về bệnh chàm, mà là về một điều còn khó chữa hơn rất nhiều. Đó là cách một con người dần dần đánh mất hy vọng, rồi học cách tìm lại chính mình. Có một buổi sáng, tôi ngồi một mình trên chiếc ghế đá trong vườn. Ly cà phê vẫn còn nóng. Lũ chim vẫn xuống ăn như mọi ngày. Mọi thứ đều rất bình yên. Nhưng chỉ có tôi biết đêm hôm trước mình gần như không ngủ. Tôi kéo nhẹ tay áo lên. Những mảng da đỏ vẫn còn đó. Khô, nứt, rớm máu. Có những vết đã lành. Có những vết vừa mới bị cào rách trong lúc ngủ mà chính tôi cũng không biết. Điều đáng sợ nhất của bệnh chàm không phải là đau, cũng không phải là ngứa, mà là nó không bao giờ hỏi ý kiến bạn trước khi quay trở lại. Có những ngày tôi nghĩ mình đã khỏi. Da bắt đầu nhẵn hơn. Không còn đỏ nữa. Tôi vui như một đứa trẻ. Thậm chí còn gọi điện cho người thân. Tôi nói, có lẽ lần này khỏi rồi. Nhưng chỉ vài tuần sau mọi thứ lại quay về. Thậm chí còn nặng hơn. Tôi đứng trước gương. Nhìn những vùng da vừa mới lành. Đang đỏ dần lên từng chút một. Cảm giác ấy khó diễn tả lắm. Không phải tuyệt vọng. Mà giống như có ai đó vừa lặng lẽ lấy đi thêm một phần hy vọng cuối cùng còn sót lại. Tôi bắt đầu sống như một người luôn chờ đợi đợt bùng phát tiếp theo. Mỗi lần hơi ngứa, tôi lo. Mỗi lần da hơi đỏ, tôi sợ. Mỗi lần có ai giới thiệu một phương pháp mới, tôi lại hy vọng. Rồi lại thất vọng. Cứ như vậy hơn 20 năm. Thuốc bôi. Thuốc uống. Đông y, tây y lá cây. Tôi cũng kiêng đủ thứ món ăn hàng ngày. Có thời gian mỗi tối người nhà lại đun một nồi lá rất lớn để tôi ngâm. Mùi thuốc bốc lên khắp căn nhà. Bám vào tường. Bám vào quần áo. Bám cả trong những bữa cơm. Mọi người đều mong tôi khá hơn. Còn tôi cũng cố tin thêm một lần nữa. Gần 2 tháng. Đều đặn. Không bỏ một buổi nào. Ban đầu da dịu xuống thật. Tôi lại nuôi hy vọng. Rồi một buổi tối, vừa lau khô xong những mảng đỏ lại nổi lên. Tôi nhìn chúng. Rồi nhìn người đang cầm chiếc khăn lau giúp mình. Không hiểu vì sao tôi nổi nóng. Tôi cáu gắt. Nói những lời rất khó nghe. Trong khi người ấy chỉ đang muốn giúp tôi. Sáng hôm sau, tôi thấy người nhà vẫn lặng lẽ rửa cái nồi thuốc. Không trách. Không giận. Không nhắc lại chuyện hôm qua. Chỉ có tôi không dám nhìn thẳng vào họ. Có những lời xin lỗi không khó để nói. Nhưng khi lòng mình đầy mặc cảm, thì ba chữ ấy lại nặng hơn bất cứ điều gì. Đến tận bây giờ, điều khiến tôi day dứt nhất không phải là những mảng da đã từng rớm máu, mà là tôi đã để những cơn ngứa ấy làm tổn thương những người yêu thương mình nhất. Tôi từng nghĩ mình chỉ đang chiến đấu với một căn bệnh, nhưng có lẽ ngay từ lúc đó, tôi đã bắt đầu thua một thứ khác, một thứ không ai nhìn thấy, kể cả chính tôi. Có một câu hỏi đã theo tôi suốt rất nhiều năm. Tại sao lại là mình? Tại sao có những người muốn mặc gì thì mặc?
Muốn ăn gì thì ăn. Muốn ngủ một giấc thật ngon cũng là chuyện rất bình thường. Còn tôi, chỉ cần một đêm thức dậy vì ngứa là cả ngày hôm sau đã trở nên nặng nề. Tôi từng hỏi câu đó không chỉ một lần, mà rất nhiều lần. Nhưng càng hỏi, tôi càng thấy mình giống như đang đứng trước một bức tường. Không có câu trả lời. Rồi tôi bắt đầu đổi câu hỏi. Có phải mình chưa tìm đúng thuốc? Thế là tôi tiếp tục đi tìm. Hết loại này đến loại khác. Mỗi lần nghe ai nói, cái này hiệu quả lắm, lòng tôi lại sáng lên một chút. Tôi lại nghĩ biết đâu lần này sẽ khác. Nhưng rồi mọi chuyện vẫn lặp lại. Hy vọng. Đỡ hơn. Tái phát. Thất vọng. Lặp đi lặp lại. Đến mức tôi không còn sợ bệnh nữa. Tôi sợ hy vọng. Đó là điều tôi chưa từng dám nói với ai. Một người thất vọng quá nhiều lần sẽ bắt đầu sợ cả những điều tốt đẹp. Bởi vì họ biết cảm giác mất nó đau đến thế nào. Có một thời gian, tôi không còn muốn thử bất cứ phương pháp nào nữa. Không phải vì tôi tin mình đã khỏi, mà vì tôi tin, kiểu gì cũng sẽ thất bại. Tôi nghĩ đỡ phải hy vọng, thì sẽ đỡ thất vọng. Bây giờ nhìn lại đó không phải là bình thản. Đó là cam chịu. Một kiểu cam chịu rất yên lặng. Nó không làm mình khóc, không làm mình la hét. Nhưng nó từ từ lấy đi niềm tin rằng cuộc sống có thể khá hơn. Nhưng điều làm tôi sợ nhất lại không phải những mảng da, mà là con người tôi. Tôi bắt đầu dễ nổi nóng, dễ khó chịu, dễ bực bội. Có những người chỉ hỏi, hôm nay đỡ chưa? Tôi cũng thấy phiền. Có những người chỉ muốn giúp. Tôi lại cáu. Tôi luôn nghĩ mình nổi nóng là vì bệnh. Tôi gắt gỏng là vì ngứa. Tôi làm tổn thương người khác là vì mình quá mệt. Tất cả đều có lý do. Ít nhất lúc đó tôi tin như vậy. Cho đến một ngày, tôi tự hỏi mình một câu. Nếu ngày mai bệnh chàm biến mất, liệu mình có trở thành một người hiền hòa ngay lập tức không? Tôi không dám trả lời. Có lẽ đó là lần đầu tiên tôi nhận ra. Căn bệnh đã làm tôi đau. Nhưng không phải mọi sự nóng nảy trong tôi đều do căn bệnh gây ra. Có một phần đến từ chính tôi. Một phần mà trước đây tôi luôn tìm cách đổ cho hoàn cảnh. Có lẽ con người rất dễ như vậy. Khi đau, chúng ta luôn nhìn ra bên ngoài. Đổ lỗi cho công việc. Đổ lỗi cho sức khỏe. Đổ lỗi cho người khác. Đổ lỗi cho số phận. Nhưng rất ít khi quay lại nhìn chính mình. Không phải vì không muốn, mà vì đó là nơi khó nhìn nhất. Đúng vào lúc, tôi gần như không còn kỳ vọng điều gì nữa. Tôi biết đến một phương pháp tu luyện cả thân và tâm. Thú thật, ban đầu tôi không tin. Sau quá nhiều lần hy vọng rồi thất vọng, tôi không còn dễ tin bất cứ điều gì. Tôi bắt đầu, không phải vì tin, mà vì không còn gì để mất. Những ngày đầu không hề dễ chịu. Có những lúc ngồi yên, chỉ 10 phút, chân đã đau, lưng đã mỏi. Trong đầu chỉ có một ý nghĩ, hay là thôi. Nhưng lạ là tôi vẫn tiếp tục. Không phải vì tôi thấy kết quả, mà vì lần đầu tiên sau rất nhiều năm. Tôi không còn chạy theo một lời hứa chữa bệnh. Tôi chỉ lặng lẽ, làm điều mình nên làm. Rồi từng chút một, có điều gì đó thay đổi. Không ồn ào, không ngoạn mục, không giống phép màu. Chỉ là tôi bắt đầu ngủ ngon hơn. Tôi bớt gắt hơn. Tôi cười nhiều hơn. Rồi đến một ngày, tôi nhìn xuống đôi tay mình. Tôi chợt nhận ra, đã khá lâu rồi, mình không còn gãi đến bật máu nữa.
Điều làm tôi lặng người, không phải vì làn da đang lành lại, mà vì tôi chợt nhận ra, bao nhiêu năm qua, tôi chỉ chăm chăm tìm cách chữa cái ở bên ngoài, trong khi thứ đang kiệt quệ từng ngày lại là bên trong. Tôi không biết điều gì đến trước, tâm bình an rồi thân thể thay đổi, hay thân thể thay đổi rồi tâm mới nhẹ hơn. Đến bây giờ tôi vẫn không dám khẳng định, nhưng tôi biết một điều, khi lòng mình thôi chống cự, thì cuộc sống cũng bắt đầu dịu lại. Sau này mỗi lần gặp một người đang cáu gắt, một người luôn than phiền, hay một người lúc nào cũng mang vẻ mệt mỏi, tôi không còn vội đánh giá họ nữa. Biết đâu họ cũng đang thức trắng nhiều đêm vì một nỗi đau mà không ai nhìn thấy. Có người đau vì bệnh, có người đau vì tiền, có người đau vì gia đình, có người đau vì những chuyện chưa từng kể với bất kỳ ai. Chúng ta rất dễ nhìn thấy lời nói của một người, nhưng rất khó nhìn thấy điều gì đã khiến họ trở thành như vậy. Có lẽ ai trong chúng ta cũng đang mang theo một vết ngứa ấy của riêng mình. Có người nằm trên da, có người nằm trong ký ức, có người nằm trong lòng tự trọng, có người nằm ở một cuộc hôn nhân, có người nằm trong sự cô độc. Ngày nào còn gãi vào nó, ngày đó nó còn rớm máu. Ngày nào còn chỉ tìm cách bịt lại mà không hiểu vì sao nó tồn tại, thì nó vẫn sẽ quay trở lại dưới một hình thức khác. Có một điều, đến bây giờ tôi vẫn thấy biết ơn, đó là cuối cùng, tôi không còn xem bệnh chàm là kẻ thù của mình nữa. Nếu quay lại nhiều năm trước, và có ai hỏi tôi, điều anh mong muốn nhất là gì? Có lẽ tôi sẽ trả lời ngay, tôi chỉ muốn khỏi bệnh. Nhưng bây giờ, nếu vẫn là câu hỏi ấy, có lẽ tôi sẽ im lặng một lúc, rồi trả lời khác đi. Tôi mong, mình đừng sống như con người của những năm tháng ấy nữa. Một con người để cho một nỗi đau, quyết định cách mình đối xử với những người xung quanh. Một con người đã nhận quá nhiều yêu thương, nhưng lại trả lại bằng sự cáu gắt. Một con người luôn đi tìm lời giải ở khắp nơi, nhưng chưa từng đủ bình tĩnh để nhìn lại chính mình. Ngày hôm nay, tôi vẫn ngồi uống cà phê mỗi sáng, vẫn nghe tiếng chim gọi nhau trong vườn, vẫn nhìn mặt hồ cá đứng yên. Mọi thứ tưởng như chẳng khác gì trước đây, nhưng chỉ có tôi biết, bên trong mình, đã khác. Tôi không còn hoảng hốt mỗi khi trên da xuất hiện một dấu hiệu bất thường. Tôi không còn lên mạng, tìm hết phương pháp này đến phương pháp khác. Trong tâm trạng đầy sợ hãi, không phải vì tôi chắc chắn mình sẽ không bao giờ bệnh nữa, mà vì tôi hiểu một con người không thể sống bình an nếu cả cuộc đời chỉ chạy theo nỗi sợ mất đi sức khỏe. Có những điều, mình càng nắm chặt, thì càng mệt. Có những điều, khi mình học cách buông xuống, thì lòng lại nhẹ hơn. Điều khiến tôi vui nhất, không phải là làn da, mà là người thân không còn phải thức cùng tôi giữa đêm, không còn phải lặng lẽ đun những nồi lá thuốc, không còn phải chịu những cơn bực bội, mà đáng lẽ, họ không bao giờ phải nhận. Có những món nợ không thể trả bằng tiền, chỉ có thể trả bằng việc mình trở thành một con người tốt hơn. Có lẽ, đó cũng là lời xin lỗi chân thành nhất. Thỉnh thoảng, tôi vẫn lấy chiếc chăn cũ ra. Không phải vì còn những vết máu. Chúng đã được giặt sạch từ rất lâu rồi. Nhưng mỗi lần nhìn nó, tôi lại nhớ đến một quãng đời. Một quãng đời mà mỗi buổi sáng thức dậy, điều đầu tiên tôi làm là kiểm tra xem đêm qua mình đã gãi đến mức nào. Có lẽ, nếu không trải qua những đêm như thế, tôi sẽ không bao giờ hiểu một giấc ngủ yên bình quý đến nhường nào, và cũng sẽ không bao giờ hiểu một tâm hồn bình yên còn quý hơn thế nữa. Bây giờ nhìn lại, tôi không còn hỏi vì sao chuyện này lại xảy ra với mình. Tôi chỉ tự hỏi, mình đã học được điều gì từ nó? Có lẽ, điều đau đớn nhất trong cuộc đời không phải là mang theo một căn bệnh suốt nhiều năm, mà là để những đau đớn ấy
làm mình đánh mất sự tử tế. Và điều may mắn nhất, không phải là một ngày nào đó bệnh biến mất, mà là mình tìm lại được chính mình trước khi quá muộn. Nếu hôm nay bạn vẫn còn mang theo một nỗi đau nào đó, dù người khác có nhìn thấy hay không, thì tôi chỉ mong bạn nhớ một điều. Đừng vội tuyệt vọng, cũng đừng vội trách cuộc đời. Biết đâu, điều đang làm bạn khổ nhất hôm nay lại chính là điều sẽ giúp bạn hiểu mình sâu sắc hơn vào một ngày nào đó. Nếu câu chuyện của tôi khiến bạn nhớ đến một quãng thời gian nào đó của chính mình, hãy chia sẻ dưới phần bình luận. Tôi sẽ rất trân trọng khi được đọc câu chuyện của bạn. Biết đâu, chính trải nghiệm của bạn lại là điều giúp một người khác có thêm niềm tin để bước tiếp. Cảm ơn bạn đã xem video. Hẹn gặp lại bạn trong các video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.